trạm metro Bến Xe Suối Tiên và mới vừa lấy vé xe xong. Bây giờ tụi mình sẽ ngồi chờ một xíu để lên xe Phương Trang và chuẩn bị lên Đà Lạt. Chào buổi sáng mọi người, hiện tại tụi mình đang ở thành phố Đà Lạt. Đã 3 năm rồi thì tụi mình mới quay trở lại chỗ này. Chuyến đi lần này thì tụi mình chọn xe Phương Trang và tụi mình cũng hơi bất ngờ là cũng khá là hiện đại á. Khi mà tụi mình đến bến xe miền Đông mới, tụi mình quét cái QR trên cái chỗ cái kiosk thì là sẽ in ra vé và tụi mình lên xe luôn. Đi cũng khá là êm, tầm khoảng 6 tiếng rưỡi đến 7 tiếng là đã tới Đà Lạt rồi. Hiện tại thì tụi mình đang ở khách sạn Mercure và cũng mới làm thủ tục check-in xong. Tuy nhiên là tới 3 giờ chiều thì mới nhận phòng lận. Cho nên là bây giờ tụi mình sẽ đi lấy xe máy, xong rồi sẽ đi cà phê. Ta-da, đây là chiếc xe máy tụi mình mới thuê. Đây là chiếc Yamaha BG1 màu vàng. Trên cái matcha sao? Matcha sao rồi nó không có sữa, nó hơi đậm Ủa, nó không có sữa. Ủa, cái này có sữa? trừ cái đó ra thì cái nào có sữa.
lần thứ hai tụi mình quay trở lại khu vườn mùa hè. Lần đầu tiên là vào năm 2022. Thì ở lần thứ hai này bạn thấy sao? Mình rất thích cái khung cảnh bài trí ở quán này, đặc biệt là những cái cây xanh hoa hoa chăm sóc là kỹ. Ngồi ở đây dù là cà phê trò chuyện hay là làm việc thì cũng rất là chill. Nếu mà mọi người đang tìm một cái quán cà phê mà kiểu chill chill, nhẹ nhàng, có nhiều cây xanh cũng như là ngắm ra một cái sườn đồi thì mọi người có thể tới khu vườn mùa hè ha. Cái dốc rất là cao luôn mọi người ơi, cho nên là mình để Thọ chạy lên một mình, xong rồi mình sẽ đi bộ lên, chứ hai người ngồi trên một chiếc xe là không lên nổi. Mình đang leo bộ lên rồi và cũng rất là mệt luôn nha, rất là tốn sức luôn. Yeah. Tới đích rồi mọi người ơi, tới đích. Wow, tụi mình mới vừa bước vô phòng mọi người ơi, kiểu bị bất ngờ luôn á, rất là rộng. Trời ơi, lần đầu tiên tụi mình ở cái phòng rộng như vậy. Cái này bước vô chỉ mới là phòng khách với lại cái bàn ăn thôi. Bên này hình như là cái nhà vệ sinh. Giờ mình sẽ đi sâu vô trong. Bên trong này mình nói là phòng ngủ. Wow, wow. Bên đây là phòng ngủ, một cái giường rất là bự, view hướng sân vườn. Và bên đây mình có một cái phòng tắm master. Trời ơi, quá chừng bự luôn mọi người ơi, wow. Và có một cái bồn tắm nữa. Bây giờ mình sẽ đi ra coi thử cái view của cái phòng ngủ nha mọi người. Đây. Wow, view này sẽ là view sân vườn, cái view hồ bơi. Bây giờ tụi mình sẽ đi lên quanh khu vực khách sạn và sau đó sẽ uống trà chiều.
Bên đó mọi người đang đu chen đại lý. Hàng chi tụi mình chạy ngang thấy rất là đông mà không biết vì sao. Tụi mình mới vừa ăn bánh đúc xong thì chưa tới giờ ăn tối, cho nên là tụi mình chạy vòng vòng. Thì tụi mình biết được cái cánh đồng hoa này cũng khá là hay ho, nên là bây giờ tụi mình sẽ vô gọi là check in và tham quan thử đây cái đồng hoa này. Hôm nay là ngày thứ hai của tụi mình ở Đà Lạt. Thời tiết cũng khá là mát mẻ, tầm 20 độ C á mọi người. Bây giờ thì tụi mình sẽ xuống khách sạn để ăn sáng. Sau đó thì sẽ đi check-in ở một con đường có một cái vibe rất là Hàn Quốc. Và bây giờ tụi mình sẽ đi qua bộ qua bên cái con đường Hàn Quốc. Thì nó là đường cô Bắc Cô Giang á mọi người. Nó cũng khá là gần với lại khách sạn tụi mình ở, là đường Nguyễn Du. Cho nên là bây giờ tụi mình sẽ đi bộ qua bên đó luôn. Wow, super đông luôn mọi người ơi. Mà là mọi người đứng chi chít để chụp hình luôn.
mình mới vừa check out khách sạn Mercure xong và bây giờ thì đang ở Dinh Ba Bảo Đại để chuẩn bị check in cái homestay số 2 Đà Lạt. Thì bạn hẹn là ở cái bãi xe của Dinh Ba nên là bây giờ tụi mình đã đứng ở đây để chờ bạn chủ homestay ra đón. Cảm nhận sao bạn? Thơm, juicy. Foi do seu sorriso que encontrei a paz. Alguém que preciso pra não olhar mais pra trás. Foi do seu sorriso que encontrei a paz. Alguém que preciso pra não olhar mais pra trás. Tụi mình mới lấy vé tàu với lại vé vào cổng ở ga Đà Lạt xong. Thì vé này mọi người có thể mua trên Momo nha, 149.000 một chiều vé đi. Không liên quan nhưng mà ở trên cái lúc nếu mọi người có đặt vé trên cái lúc thì mọi người có thể xài mã của tụi mình nha. Hashtag cây lúc. Đúng rồi. Đấy chưa?
Hôm nay là ngày thứ ba của tụi mình ở Đà Lạt. Sáng nay thì trời hơi mưa lâm râm nhưng mà cũng tạnh. Thì tụi mình tấp vào một cái quán bánh mì xíu mại địa phương để ăn, cũng khá là ok mọi người. Bây giờ thì tụi mình sẽ xuất phát để đến Hồ Tuyền Lâm và uống cà phê ở Rêu. Bye bye nha.
Sau khi nghỉ ngơi thì bây giờ tụi mình sẽ đi một cái shop quà tặng. Đúng. Sau đó thì tụi mình sẽ đi ra Hồ Xuân Hương chơi. Bây giờ thì tụi mình đang ở tiệm bánh Thành Hôn. Thời tiết ngày hôm nay thì có vẻ không thuận lợi lắm mọi người. Sáng giờ thì nó đã mưa rất là nhiều đợt rồi, từ lúc tụi mình đi Hồ Tuyền Lâm cho tới giờ. Buổi trưa cũng một đợt và bây giờ cũng đang mưa nữa. Theo plan thì tụi mình tính là sẽ ra Hồ Xuân Hương ngồi picnic ngắm cảnh hoàng hôn với lại ăn bánh cannoli. Nhưng mà với tình hình trời mưa như vậy thì có lẽ là cái kế hoạch đó sẽ không thành hiện thực. Nhưng mà tụi mình sẽ đi lấy bánh xong rồi sẽ chạy ra bờ hồ thử coi như thế nào. Bây giờ thì mình đang đi bộ lên lấy bánh Canales Đà Lạt. Cho mình lấy bánh đó. Dạ, mình lấy tên gì ạ? Tên Hùng. Một cái matcha latte sữa HH. Với lại một cái honey nougat coffee. Tại vì là trời mưa quá thì cũng không có ra Hồ Xuân Hương ngồi ngắm cảnh được. Cho nên là bây giờ tụi mình đang ở Starbucks và tụi mình cũng sẽ ăn thử bánh Canales. Thì tụi mình ăn cái này một lần hôm bữa ở Mercure nhưng mà có vẻ là không hợp khẩu vị lắm. Nên hôm nay tụi mình sẽ thử lại ở Canales Đà Lạt. Bạn đặt trước hay như thế nào? Đúng rồi, bánh này là mình đặt trước trên Facebook một ngày để tiệm có thể chuẩn bị và làm. Thì tụi mình order 5 vị, một cái truyền thống, một cái sô-cô-la, một cái matcha sô-cô-la với một cái dâu. Không biết cái nào là không biết cái nào là truyền thống nữa. Đây tiệm để chung vậy nên tụi mình không biết cái nào là truyền thống, nên là chắc cứ bóc ăn thử. Ok, cái đầu tiên. Thấy có vẻ cũng ngon. Nó khác với cái bữa tụi mình ăn lắm, nhìn nó mướt mát hơn. Ngon. Ngoài giòn trong mềm. Juicy. Okay. Này chắc là truyền thống á. Để mình ăn thử coi. Ngon nha. Đúng rồi, bên ngoài nó giòn. Cái này bên trong nó mềm như bánh flan vậy đó. Ngon nha. Ngon hơn nhiều luôn á. Bây giờ nói gì để kết giờ? Kết. Bây giờ tụi mình sẽ ăn tiếp 4 cái còn lại. Nói chung là cái đầu tiên ăn là khá là ngon rồi đó, rất là hợp khẩu vị.
Bánh rất là moisture, rất là mềm á. Bên ngoài cái vỏ nó giòn, cái texture rất là ok. Hello mọi người, hôm nay là ngày cuối của tụi mình ở Đà Lạt. Thì sáng nay tụi mình sẽ đi một cái tour để tham quan một cái trang trại cà phê. Do là hôm bữa tụi mình có đi một cái quán cà phê specialty là Sơn Bacamara. Thì họ có một cái tour để tham quan cái vườn của họ. Cho nên hôm nay tụi mình sẽ dành ngày cuối buổi sáng để mà đi tham quan. Hy vọng hôm nay là thời tiết sẽ đẹp, không mưa. Cái buổi tối hôm qua là mưa xối xả luôn. Rớt đi ra. Sao chú đặt tên là Bacamara? Tên cái giống cà phê. Cái đường rãnh này là tự sản xuất. Tại vì lý do gì? Cái này nó chỉ sản xuất ra cho các bạn mà đứng chiết xuất ở Bắc bán cầu. Còn các bạn đứng ở Nam bán cầu thì nó sẽ ngược lại. Vì nó là do lực từ trường của sức hút. Thường thường tỷ lệ màu của nó sẽ mạnh hơn, nó đậm hơn. Hàng này nó vẫn còn bị vàng vàng. Bạn thấy hoa cà phê có mùi gì bạn? Hoa nhài, nhưng mà thơm. Tụi mình mới vừa tham quan xong cái tour ở Sơn Bacamara Farm. Tụi mình thấy khá là nhiều thông tin bổ ích. Chú Sơn chia sẻ thì cũng khá là kiểu là rất là đam mê, nhiệt huyết đó mọi người. Đúng rồi. Tụi mình được thử cà phê nè, đặc biệt là có geisha nữa. Rồi tụi mình cũng được xuống thăm vườn cà phê, nhìn những cái cây cà phê khác nhau. Tụi mình nghĩ là rất là đáng để mọi người thử khi mà đi đến Đà Lạt. Tour tụi mình chọn là Visit thì cũng thấy cũng khá là ok. Khá là hay. Ngoài ra còn có những cái tour về tasting hoặc là full tour là có cupping luôn. Đó, tụi mình nghĩ là một hoạt động khá là hay khi mọi người đến Đà Lạt tìm hiểu về cà phê, specialty coffee. Tụi
mình mới vừa trả xe máy xong, với lại mới đi Grab về lại homestay. Thì bây giờ tụi mình sẽ thu dọn đồ đạc và chuẩn bị Để khỏi nhà về, chung. đúng rồi, khỏi nhà chung về lại Sài Gòn. Cuộc vui này cũng sẽ tàn. Chuyến đi Đà Lạt 4 ngày 3 đêm của tụi mình cũng đã kết thúc. Hẹn mọi người ở những vlog tiếp theo nhé. Bye bye.